Cấm tiếp theo hôm nay sẽ là chủ đề về keycap. Keycap khá nhỏ nhắn, đơn giản, dễ in. Thì khi gặp những cái mẫu như thế này nè, gặp những mẫu keycap như thế này thì việc đầu tiên mọi người check là gì? Mọi người check giúp em là trạng thái của cái mẫu này có bị lỗi hay không. Thường mọi người sẽ không để ý những cái keycap. Em thấy đa phần có một vài keycap nó rất là dễ lỗi, thiết kế rất là dễ lỗi bên trong. Đó, khi in ra nó gặp một số lỗi, check lại về là lỗi file. Rồi, nhưng hai mẫu này em test bên trong bình thường nè. Thì lúc này mọi người thường hay check kiểu gì? Keycap rất là dễ check. Bây giờ kéo từ dưới lên trên nha. Rồi, đầu tiên kéo lên. Đó, nhưng mà này tới đây bịch đúng không? Bên đây đi từ từ lên. Còn đây cái đầu lâu. Đó, cái chi tiết sẽ đi lên từ từ. Rồi, cái bình thường ha, thấy không có gì hết. Rồi qua đây. Đó, kéo lên từ từ lên. Rồi, này cũng là chi tiết bình thường, không có gì phức tạp hết. Rồi bắt đầu mình qua đi bắt đầu in. Thì bắt đầu cũng support chứ. Thì bây giờ sẽ có hai lựa chọn cho mọi người. Một là vẫn theo lý thuyết là nghiêng lên để in ra nó tỷ lệ thành công cao. Đó, ví dụ nghiêng một góc cỡ nhiêu đây thôi. Đó, mọi người sẽ chọn một là nghiêng, hai là cho in thẳng luôn. Hai cho in thẳng. Hai cách này, em thấy cách nào cũng được hết. Đó, em đã từng in hai cái rồi, em thấy cái nào cũng dễ in hết. Tại vì sao? Tại vì thằng này bây giờ mọi người có nghiêng hay không nghiêng, in thành tỷ lệ phần trăm nó vẫn rất là cao. Tại vì thằng này nó dễ in lắm, nó nhỏ nhẹ, nó không có gì hết nhiều trơn. Mình coi tiết diện của nó nè, tiết diện nó chỉ có nhiêu đây à. Đó, xung quanh nó chỉ có cái thành xung quanh đây à. Khi mọi người để cho nó song song vậy mới cấm vẫn được, nghiêng lên vẫn được. Thì mình sẽ nghiêng trong trường hợp nào. Đó, thì bây giờ cả hai cách đều được. Thì bắt đầu mình sẽ xem vào cái kết cấu bên trên của cái keycap này để mình xem có nên nghiêng hay không. Giờ mình nhìn qua cái đầu sói bên đây nha, nhìn nè. Thì bây giờ cái điểm kết thúc của nó là một cái điểm nhọn, là cái lỗ mũi đó. Đây là khi bây giờ nếu mình chọn cho song song như vậy. Đó, thì bây giờ giữa cái phần bên đây nè, cái phần kết thúc nó là phần nhọn nè, nó sẽ không để lại vân. Đó, cái răng cũng không để lại vân. Bên đây cái đỉnh chớp bên đây ngay cái mũi nó, đây phần nhọn là cái phần điểm in, là cái phần in sau cùng đúng không? Nó sẽ không để lại vân. Cho nên trường hợp này mình cho in song song luôn, không cần nghiêng. Tại bây giờ thậm chí mình cho nó nghiêng có thể là nó sẽ không hay, nó sẽ để lại vân á. Bây giờ mình ví dụ nghiêng lúc này đi thì mình sẽ xem nè, cái phần kết thúc nó là như thế nào. Kết thúc nó sẽ đi lên như vậy, đi xéo xéo lên. Đó, mà khi mình cho nó in xéo xéo vậy nè thì sẽ dễ bị lộ vân hơn là cho nó nằm thẳng đứng để cho nó đi cái đỉnh nó đi lên trên. Bây giờ nếu quay ngược lại, nó xoay ngược lại thì có thể nó ảnh hưởng tới thằng này. Cái răng này sẽ dễ bị lộ vân. Đây này, cái phần kết thúc của nó nè, mọi người nhìn nè, nó sẽ đi tà. Đây là cái lớp nó cắt ngang vậy nè, cái ngang đây thì nó sẽ dễ bị lộ vân. Cho nên cái hàng đầu cái mẫu đầu sói này á thì cho nó nằm song song là tối ưu nhất. Rồi, ok. Còn hàng bên đây mình check sang hàng bên đây. Rồi, thằng này là cái đầu lâu. Bây giờ mình check coi nếu như cái phần in cuối cùng nó là cái gì. Đây đi lên. Thì bây giờ cái phần in của nó đa phần là cái dạng cầu, nó hơi bè ra, nó không có gì điểm nhọn này để nó kết thúc nó được đẹp hết. Đó, thì bây giờ nó sẽ dễ bị lộ vân chỗ nào? Ngay chỗ phần trán nè, cái phần bè ngang đây nè. Phần này sẽ dễ bị thấy vân khi in xong. Đó, cả cầm cũng vậy nè, cả cầm cả trán. Đó, thấy không? Thì trường hợp này đối với cái mẫu này thì mình sẽ nên nghiêng. Mình nghiêng góc nào? Mình nghiêng cho cái cầm nó nhọn này đi lên nè. Đó, nghiêng cho cầm nhọn đi lên. Rồi chết lại xem. Và khi nghiêng xong thì cái điểm kết thúc nó sẽ thế nào? Cái cầm nhọn này. Đó, sẽ đi lên. Và như vậy sẽ ít để lại vân hơn so với cái mẫu bên đây. Đó, cho nghiêng ít thôi, nghiêng này hơi cao. Rồi để vậy đi. Đó, như này sẽ là ok. Bây giờ bắt đầu qua cắm support thôi. Giờ mình cắm trước đối với cái mẫu bên đây nha, mẫu nghiêng này nha. Rồi qua đây. Thì keycap á, thì mình cứ cắm cây nhỏ thôi, cây nhỏ không middle, đừng cắm heavy nha. Middle thì cắm ít, line thì cắm nhiều mà khuyên là vẫn nên cắm cây line. Rồi cho nó nhấc thấp thôi. Mấy keycap không cần nhấc cao đâu. Nhấc lên khoảng 3.5mm được rồi. Bây giờ setting này, em vào setting nha. Cái line em sẽ setting nó ăn sâu vào 0.2 thôi. Này 0.3 nó hơi nhỏ, em muốn nó to hơn xíu nữa. 0.4 này to hơn nữa, lên 0.9. Này dài ra 2.2. Rồi ở đây thân cho to ra. Bottom giảm đế xuống 0.6 thôi, 0.5 thôi. Rồi này thấp xuống nữa. Rồi ok.
Mật độ hả? 4 thôi, không cần mật độ, cái này không cần cắm auto, em nghĩ cái này không cần cắm auto luôn cũng được đó. Thôi để chết trước, mình chết trước xem cắm auto của nó như thế nào đã. Auto như này rồi vẫn được, cái này mà nó được, chịu khó sắp lại thôi. Rồi bây giờ mình sẽ chọn một những cái chỗ nào mà nó hơi xấu mình chỉnh nó lại. Đây, chỗ này chỉnh lại đây, chỉnh lại đây. Đó, cho nó vào dỗ chút xíu. Rồi cái phần nó in đầu tiên sẽ là phần nào? Phần nó đầu tiên sẽ là cái này. Cái trụ này sẽ là trụ in đầu tiên. Vậy bây giờ cái này mình sẽ là cái cắm kỹ. Rồi cắm thêm mật độ đây, một cây, ok rồi vậy là quá dư sức rồi đó. Rồi cái trên bắt đầu đi cắm thêm thôi, chỗ này cắm thêm cây chỗ này, ok chỗ này. Rồi ở trên đây là đủ rồi, ở trên đây vậy là đủ rồi đó. Cái cáp nó không có gì khó đâu, vậy là đủ rồi. Chớp đây một cái, chớp đây một cái, rồi xong. Rồi bây giờ mình check xem vậy là ok chưa. Này, đi lên từ từ. Rồi cắm thêm đây một cây, đây một cây. Rồi cây này thậm chí em thấy dư nè, xóa cái này đi. Rồi bây giờ tới cái chỗ này, ok chỉnh nó lại. Một số chỗ nó hơi bị dư thừa. Đấy, chỉnh nó lại. Nó khá ok rồi đó. Để coi có cái đảo nào mình chưa cắm không. Còn nên cắm một cây trong đây nữa, một cây chính giữa ngay đây nữa là đẹp. Cái chính giữa này thì chỉnh cho nó cái đậu nhỏ lại, 0.3 0.8 rồi ok, cắm vô đây một cây ngay chính giữa này. Rồi giờ là xong. Đó thì ok. Còn cái đầu lâu trên đây nữa, mình check xem có chỗ nào mà cần cắm thêm không. Kết cấu đi lên vậy khá hợp lý. Rồi ok, giờ bắt đầu check test lại nha. Test lại coi có điểm nào, 2 điểm cần cắm đây nè. Test bắt đầu nó phát hiện 2 điểm cần cắm này nè. Check lại điểm đầu tiên ở đâu vậy, nó nằm trên nè, đây có điểm cần cắm này nè. 2 điểm đều nằm ở trên cái đầu lâu luôn. Rồi bây giờ để sao để cắm được vô đó. Thường phần cắm nó sẽ cắm với cây này, giảm này xuống 0.3 rồi kéo lên. Đây là một điểm, làm sao để cắm được nó đây. 2 điểm nè, điểm này điểm thứ nhất nè, cắm một cây vô đây. Điểm thứ hai cắm một cây vô đây. Rồi 2 cây là xong, hết điểm đảo. Đó, 2 cây support mình cắm vô đây nè. Thậm chí khi mình in xong mình có thể để nó trong đó luôn, để trong đây luôn vẫn được. Tại sao nó nằm cái cây ở ngoài đây mình xong rồi mình gỡ được, còn 2 cây trong đây mình không gỡ cũng được nữa. Tại lúc cái cáp mình dùng á, cái trong mình sẽ nhìn trực tiếp từ trên xuống, đâu có thấy được 2 cây trong đây đâu. Không sao hết, mình đã bảo thành công. Rồi đây là cái mẫu đầu tiên đó, đây là mẫu xéo. Rồi ở đây mẫu bên đây, tiếp tục mẫu này. Rồi vẫn cho nhất 3.5. Rồi mẫu này em sẽ không auto mà em chơi em cắm tay, tại bây giờ nó không còn điểm đầu tiên điểm kết thúc nữa, mà cái lớp đầu tiên nó sẽ như này luôn. Đó thì bây giờ em sẽ cho cắm tay luôn, tự em chỉnh luôn. Rồi chỉnh ngược lại, cho này lên 0.4, này lên 0.9, 0.5 đi. Lớp đầu tiên cho 0.5, to 0.5 cho nó to luôn. Rồi cắm nè, 1 đó, cắm đều vào. Tại vì nó không có điểm kết cái phần đầu phần kết nữa, mà những cái lớp đầu tiên nó sẽ là một cái tiết diện ngang vậy luôn, mình cứ cắm thôi. Tự mình cắm nó sẽ cảm thấy thú vị hơn, mình thấy chắc chắn hơn nữa. Chỗ này
cây này, cây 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 cây. Rồi ok, kéo lên. Rồi khu trong đây em sẽ cho cái một cây ngay giữa, một cây ngay giữa. Rồi vậy là đủ. Cây ngay giữa này có thể là nó sẽ giữ được nguyên cái hình thập giá trong đây á. Rồi bây giờ chỉnh lại 0.5 rồi giảm xuống 0.4, 0.8. ok. Rồi bây giờ kế tiếp cắm cái đảo này, cái phần đảo xuất hiện này, 1 cây, 2 cây, 3 cây, kéo tiếp rồi cho nó ra full luôn. Rồi về ngoài đây 1 cây, 1 cây, 1 cây, 1 cây, rồi bên đây 2 cây nữa là xong. Rồi đảm bảo thành công cao luôn. Đó là bây giờ cái phần ở trong là mình đã cắm ok rồi đó. Bây giờ kế đó là mình chết cái ở trên cái hình cái con sói này. Rồi mình sẽ chết detect nè. Rồi vậy cho nó nhanh. Chết detect xong bây giờ mình cứ đi lướt qua từ từ thôi. Rồi cái đảo đầu tiên là cái đảo này, 1 cây, 2 cây. Đó, bây giờ mấy cái răng nhỏ nhỏ nè, cái răng nhỏ bây giờ sẽ nghiên cứu rồi, mình giảm cái tiếng giảm này xuống nữa, giảm này 0.25 thôi cho nó xíu luôn. Để cắm được chỗ đó dễ, kéo ngược lên lại vậy nè. Đó, kéo ngược lên lại, cắm đây 1 cây, 2 cây, 3 cây, 4 cây, 5 cây. Đó ok, chết lại thôi. 0.25 còn to nha, giảm xuống nữa. 0.25 còn to, giảm xuống nữa. 0.25 0,17 đi. 17 nó quá nhỏ đi, nhưng mà không sao hết, keycap nó nhỏ sẵn rồi mà. Ok. 5 cây, 6 cây. Rồi chết lại. Rồi vậy là ok rồi đó. Cái đến là các cái rìu ở đây, 1 cái nè, 2 cái nè, 3 cái nè, 4 cái. Mình thấy nó xuất hiện cái đầu nhỏ nhỏ là biết là thường nó sẽ không cắm từ dưới lên mà nó cắm từ mẫu ra. Đó đây nè, nó cắm từ mẫu ra cho nên xuất hiện những cây nhỏ nhỏ như vậy. Rồi qua đây cắm tiếp 1 cây ở đây, cây ở đây, cây ở đây. Và đây là 1 cây, 2 cây, 3 cây. Rồi vậy bây giờ còn cái phần càm này có cần không? Càm này chết xem, nên cắm cây ở đây. Rồi là coi như mẫu này là xong. Đó là khi lúc in thực tế có những chỗ mình sẽ cần tùy chỉnh cái support nó lại. Mật độ này thấy cũng nó hơi thưa nha, cắm thêm đi 1 cây, 1 cây. Rồi đó, vậy là hoàn thành xong mẫu này, mình chỉ việc đem in thôi. Đó cái đế là không chỉnh lại cho cái đế nó thấp lại. Đế nó không có dày. Còn mấy mẫu keycap này để cái phần đế dày quá in nó lâu thêm thôi chứ không có gì hết trơn. Khúc này nãy đáng lẽ mình phải chỉnh thêm cái thân cho nó thấp xuống nữa nha. Mình thử lại ha. Thân middle. Đồ 4. Thử 1 cây xem. Nhỏ quá.
hay cũng vậy à, kệ đi không sao hết. Rồi vậy là món này xong. Đó đó cái chấm keycap của mình sẽ có hai lựa chọn, một là cho nó nghiêng lên hoặc hai là cho nó song song, tùy thuộc vào cái kết cấu, cái phần chi tiết ở bên trên, cái mặt trên của keycap như thế nào để mình xây thôi. Đó là hai mẫu này in ra là chắc chắn ok hết. Đó